Xin chào các bạn. Thế giới rộng lớn vốn còn rất nhiều điều bí ẩn chờ bạn khai phá. Nhưng chắc chắn rằng có những địa điểm mà ngay cả khi bạn đã chu du khắp thế giới, bạn cũng sẽ không bao giờ đặt chân tới nó. Đơn giản vì chúng được canh gác nghiêm ngặt tới mức nội bất xuất, ngoại bất nhập, được xem là những nơi không dành cho sự khám phá, vì chúng liên quan tới bí mật quốc gia, thậm chí ảnh hưởng tới sự an toàn của cả thế giới. Các bạn có thắc mắc những địa điểm tuyệt mật này nằm ở nơi nào không? Và chúng được bảo vệ như thế nào? Trong video hôm nay, chúng tôi mời các bạn cùng khám phá về 9 địa điểm quan trọng được bảo vệ tuyệt mật nhất trên thế giới. Để xem bạn có khả năng lọt vào đó không nhé. 9. Nhà tù Florence, ADX. Là một địa điểm nằm ở nước Mỹ, nhà tù Florence, ADX. Nhà tù thì có đầy rẫy trên thế giới, nhưng các bạn có thắc mắc vì sao chúng tôi xếp nó vào danh sách này? Bởi đối với bất kỳ tù nhân nào phải thụ án trên đất Mỹ, nhà tù liên bang ADX Florence thực sự là nỗi khiếp đảm đối với họ. Bắt đầu đi vào hoạt động từ năm 1994 với hệ thống an ninh giám sát tân tiến và hiệu quả cả ở bên trong và bên ngoài. Nhà tù siêu an ninh đặc biệt này được lập ra nhằm giam giữ và cô lập những tên tội phạm được đánh giá là quá nguy hiểm đối với hệ thống nhà tù thông thường. Tội phạm bị giam giữ nơi đây là các thủ lĩnh băng đảng tội phạm, sát nhân hàng loạt và những tên tội phạm được xếp vào dạng đặc biệt nguy hiểm khác. Đây cũng là nơi giam giữ những đối tượng bị kết án đe dọa an ninh quốc gia, kể cả phần tử khủng bố Al-Qaeda hay gián điệp chống Mỹ. Cho đến nay, sách kỷ lục Guinness vẫn liệt ADX Florence vào danh sách những nhà tù bất khả xâm phạm nhất thế giới và chưa từng để xảy ra vụ vượt ngục nào. Chính vì thế, nơi đây được chọn là nơi bố già El Chapo bóc hết lịch đời cho các tội danh của mình. 8. Khu vực 51. Có thể như bạn đã nghe nói đến địa điểm này và biết rằng khu vực 51 là tên của một căn cứ quân sự tuyệt mật của Mỹ. Nó nằm trên hoang mạc Nevada, cách Las Vegas chừng 130 km. Theo lời đồn đại thì đây chính là nơi căn phòng xanh không chỉ bảo quản xác ướp của những người ngoài hành tinh mà còn lưu giữ những mảnh vỡ của chiếc đĩa bay đã rơi xuống vùng Roswell vào năm 1947. Ngoài ra, đây còn là nơi nghiên cứu, phát triển các loại chiến đấu cơ, máy bay không người lái, tàu vũ trụ cũng như các công nghệ khoa học quân sự bí mật của Mỹ. Để xem khu vực này như thế nào thì chắc hẳn bạn sẽ không nhìn thấy gì ngoài những thứ mờ ảo, và thông tin của khu vực này không có trên bất cứ bản đồ địa chính nào của Mỹ. Trong suốt nhiều thập kỷ, không ai biết đến sự tồn tại của nó. Và để bảo vệ khu vực này, không quân Mỹ thậm chí thiết lập các vùng tránh nhằm bảo vệ khu vực 51 trước sự con mắt nhòm ngó. Có thể nói ngay cả đến một con ruồi cũng khó lọt vào nơi này chứ đừng nói đến là người. 7. Hầm hạt giống ngày tận thế. Thử tưởng tượng thế giới thay đổi vĩnh viễn sau một thảm họa thiên nhiên tàn khốc, dân số thế giới thương vong, cơ sở hạ tầng bị tàn phá và nguồn thực phẩm sụt giảm nghiêm trọng. Trách nhiệm của những người sống sót là phải tái thiết. Nếu theo một kịch bản tận thế theo kiểu Hollywood, như vậy xảy ra thì nhân vật chính sẽ đi về đâu? Bước vào hầm trữ hạt toàn cầu Svalbard ở Na Uy, điểm tựa cuối cùng của nhân loại trong một thảm họa lương thực toàn cầu, nằm sâu 120 m bên trong một ngọn núi sa thạch trên hòn đảo Spitsbergen, thuộc quần đảo Bắc cực Svalbard ở Na Uy, cách cực Bắc 1.300 km. Hầm trữ hạt toàn cầu Svalbard là kho chứa hạt có mức độ an toàn cao nhất và được bảo vệ cẩn mật nhất trên thế giới. Hoạt động năm 2008, hầm trữ hạt này đang lưu giữ hơn 250 triệu hạt giống được thu nhập từ khắp nơi trên thế giới. Nó giúp cho việc gây dựng lại mùa màng trên trái đất khi xảy ra những thảm họa toàn cầu. Các nghiên cứu cho thấy các hạt giống ở đây có thể tồn tại cho đến hàng trăm năm, nếu không muốn nói là hàng ngàn năm. Tuy nhiên, nếu bạn không phải là một nhà nghiên cứu hay nhà nhân giống được chỉ định, thì bạn không thể nào bước vào nơi này do những quy định về bảo mật của căn hầm. 6. Núi Stark. Khoảng 500 công ty và doanh nghiệp giàu có bậc nhất hành tinh đang lưu trữ dữ liệu tại đây. Nhiều ngân hàng trên thế giới gửi gắm thông tin dự phòng tối quan trọng tại đây. Nơi đây chứa 27 triệu bản gốc của những bức ảnh nổi tiếng nhất thế giới, như bản nhạc gốc của các danh ca nổi tiếng mọi thời đại, cùng một bộ sưu tập gồm 100 triệu bức ảnh vô giá cũng được cất giữ tại nơi đây. Chúng ta đang nói đến Iron Mountain, kho lưu trữ dữ liệu vô giá của nhân loại. Nó còn được mệnh danh là kho báu khổng lồ của thế kỷ 21, ra đời cách đây khoảng 70 năm. Trung tâm lưu trữ dữ liệu Iron Mountain được xây dựng hoàn toàn dưới lòng đất, cách mặt đất gần 70 m, mang trong mình trọng trách bảo vệ khối tài sản khổng lồ không thể thay thế của nhân loại, nên Iron Mountain được canh gác và thiết kế an toàn hết sức nghiêm ngặt trước các mối đe dọa của động đất, hỏa hoạn, tấn công khủng bố và cả bom nguyên tử. Xét dưới góc độ bảo mật, Iron Mountain chỉ xếp sau Nhà Trắng và Lầu Năm Góc một bậc. Người ta nói rằng Iron Mountain hoàn toàn bình yên vô sự trong 5.000 năm. 5. Máy bay Air Force One, Hoa Kỳ. Một chiếc máy bay Mỹ cũng trở thành pháo đài bất khả xâm phạm. Các bạn có biết đó là chiếc máy bay nào không?
Thật ra, đó chính là chiếc chuyên cơ dành riêng cho Tổng thống Mỹ. Dự án không lực 1 được thiết kế để trở thành nhà trắng di động trong trường hợp xảy ra một cuộc tấn công nhằm vào nước Mỹ, đẩy Tổng thống và các nội các vào vòng nguy hiểm, để trở thành đầu não chỉ huy của nước Mỹ khi có biến. Thì chiếc máy bay này không đơn giản chút nào, không còn phải hạ cánh để tiếp nhiên liệu hay tiếp tế hậu cần, mà với sự hỗ trợ của máy bay khác, nó có thể thực hiện được việc này trong không trung. Do có tầm bay không giới hạn, nên nó có thể đưa Tổng thống Mỹ đến bất cứ nơi nào trên thế giới. Ngoài ra, không lực 1 được trang bị hệ thống thông tin liên lạc và an ninh hiện đại nhất, có tính bảo mật tuyệt đối, giúp Tổng thống Mỹ có thể điều hành công việc hay chỉ tấn công mục tiêu một cách bình thường dù đang ở độ cao 13 km. Chuyên cơ của Tổng thống Mỹ còn có khả năng phòng thủ cao nhờ các thiết bị chống tên lửa gắn kèm, và tất nhiên, mọi sự bén mảng đến gần chuyên cơ này mà không được phép sẽ phải nhận kết cục không mấy tốt đẹp. 4. Núi Cheyenne. Một trong những địa điểm quan trọng được bảo vệ tuyệt mật mà chúng ta không nên bỏ qua, đó chính là núi Cheyenne. Núi Cheyenne được cho là nơi nắm giữ bí mật mà chính phủ Mỹ không muốn chia sẻ với bất kỳ ai. Vì thế, nó đương nhiên là một nơi bí mật bất khả xâm phạm. Nằm sâu trong lòng núi Cheyenne, ở bang Colorado, là một căn cứ quân sự hết sức quyền lực, nhưng cũng hết sức cách biệt với thế giới xung quanh. Và dĩ nhiên là luôn được đặt trong tình trạng an ninh tuyệt đối. Đó là Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ, NORAD. Trung tâm này là nguồn cảm hứng cho rất nhiều bộ phim Hollywood như War Games hay Terminator 3. Ở đây có những hang sâu gần 2 km liên kết với nhau trong lòng núi, chứa đựng hàng loạt hệ thống vệ tinh và do thám tinh xảo bậc nhất thế giới. Nơi này trang bị những cửa sắt nặng gần 25 tấn, đủ để chống lại bom hạt nhân 30 megaton và các loại vũ khí sinh học. Thậm chí bất cứ ai muốn xâm phạm sẽ bị bắt giữ ngay từ lúc còn cách cánh cửa này rất xa. 3. Kho chứa thông tin Wikileaks. Nếu quan tâm đến tình hình thế giới, chắc các bạn đã biết Wikileaks là một tổ chức phi lợi nhuận quốc tế chuyên đăng tải những nội dung tài liệu bí mật. Từ khi ra đời vào năm 2006, Wikileaks đã công bố nhiều loại tài liệu mật của nhiều nước trên thế giới. Các bạn còn nhớ đến sự kiện năm 2010 khi Wikileaks công bố gần 500.000 tài liệu mật của Mỹ về chiến tranh tại Afghanistan và Iraq, cùng với 250.000 thứ tiếng ngoại giao của nước này. Sự việc này đã làm chấn động thế giới lúc bấy giờ, và Wikileaks trở thành đối tượng bị Mỹ truy nã gắt gao. Chính vì thế, cùng trong năm 2010, cha đẻ của Wikileaks, Julian Assange. Để biết hơn về ông bạn, có thể xem bộ phim The Fifth Estate ra mắt năm 2013. Assange đã chuyển máy chủ của hệ thống thông tin này đến một địa điểm thử bom nguyên tử bỏ hoang tại Thụy Điển. Hệ thống máy chủ được cho là nằm sâu dưới lòng đất và được thiết kế để tránh được các cuộc tấn công hạt nhân. Và tất nhiên, nó được tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài, thậm chí không ai biết được vị trí chính xác của nó là ở đâu. 2. Fort Knox. Chúng ta hãy tiếp tục khám phá thêm một địa điểm tuyệt mật của Mỹ nhé các bạn. Fort Knox được xây dựng xong vào năm 1936 với chi phí chỉ hơn nửa triệu đô la Mỹ, và nó được dùng để chứa đựng 5.000 tấn vàng của Cường quốc Mỹ. Và tất nhiên, cả bạn hay chúng tôi đều không thể nào được đến gần nơi này. Bởi cho dù bạn có lọt qua được 30.000 binh lính cùng với những chiếc xe tăng, xe bọc thép, máy bay chiến đấu và pháo túc trực ở bên ngoài, thì cũng khó lòng vượt qua được cánh cửa thép nặng tới 22 tấn. Chìa khóa để mở cửa thuộc về một nhóm 10 người, và cánh cửa chỉ mở được khi cả 10 người cùng hợp tác với nhau. Có một điều lý thú, đó là căn hầm này từng xuất hiện trong một bộ phim nói về điệp viên 007 lừng danh. Không biết các bạn nào đã từng xem chưa? Ngoài vàng, Fort Knox còn là nơi cất giữ các tài liệu và tài sản quý hiếm như hiến chương Magna Carta, tuyên ngôn độc lập của Mỹ, hiến pháp Mỹ và các vương miện của Hoàng gia Anh. Và nguyên tắc của Fort Knox là không vị khách nào được tiếp đón ở đây và không có ngoại lệ nào được chấp nhận. 1. Hầm dự trữ ngân hàng Anh. Cuối cùng trong danh sách hôm nay là hầm dự trữ ngân hàng Anh, một trong những địa điểm quan trọng được bảo vệ tuyệt mật trên thế giới mà bạn không nên bỏ qua. Tất nhiên, dù bạn có thể khám phá rất nhiều địa điểm nổi tiếng ở Anh, nhưng nơi đây sẽ không bao giờ chào đón bạn. Hầm chứa vàng và tiền giấy rộng 2,8 hecta ở khu tài chính, trung tâm thủ đô London, dưới đường và hệ thống tàu điện ngầm của phố Threadneedle. Đây là một mê cung hầm để vàng của 8 ngân hàng Anh, cất trữ hơn 40.000 thỏi vàng với tổng giá trị 141 tỷ bảng, khoảng 200 tỷ đô la Mỹ. Ước tính có khoảng 20% tất cả vàng của các chính phủ trên thế giới là ở London. Riêng hầm của Ngân hàng Trung ương Anh chứa 5.134 tấn. Các hầm này được xây dựng vào năm 1930, dùng để làm nơi tránh bom, và sau cùng dùng để trữ vàng từ năm 1945 bởi khả năng bảo mật của nó. Người ta dùng các chìa khóa dài 3 feet, khoảng 91,44 cm để mở cửa. Cho dù bạn mở được cánh cửa này, thì bên cạnh cửa điện tử, bạn phải nói mật khẩu vào micro và máy tính sẽ nhận biết được mẫu giọng đăng ký. Ngoài ra còn có lực lượng quân đội canh phòng nghiêm ngặt. Bạn nhắm mình có thể lọt vào bên trong được hay không? Các bạn thấy sao về video hôm nay? Mọi ý kiến đóng góp cho nội dung này các bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé.
Hãy like và share cho nhiều người cùng xem. Và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để đồng hành cùng thế giới hôm nay trong việc khám phá nhiều điều thú vị về cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại!